Nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ không, pháp tánh không biên giới. Sắc xứ không, pháp tánh không biên giới. Thanh hương vị xúc pháp xứ không, pháp tánh không biên giới. Nhãn giới không, pháp tánh không biên giới. Nhĩ tĩ thiệt thân ý giới không, pháp tánh không biên giới. Nhãn giới không, pháp tánh không biên giới. Thanh hương vị xúc pháp giới không, pháp tánh không biên giới. Nhãn thức giới không, pháp tánh không biên giới. Nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới không, pháp tánh không biên giới. Nhãn xúc không, pháp tánh không biên giới. Nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc không, pháp tánh không biên giới. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra không, pháp tánh không biên giới. Các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra không, pháp tánh không biên giới. Địa giới không, pháp tánh không biên giới. Thủy hỏa phong không thức giới không, pháp tánh không biên giới. Nhân duyên không, pháp tánh không biên giới. Đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên không, pháp tánh không biên giới. Vô minh không, pháp tánh không biên giới. Hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não không, pháp tánh không biên giới. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn tâm không biên giới. Vì tâm hành sanh sắc uẩn vậy, thọ tưởng hành thức uẩn tâm không biên giới. Vì tâm hành sanh thọ uẩn, vân vân. Nhãn xứ tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhãn xứ vậy. Nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhĩ xứ, vân vân. Sắc xứ tâm không biên giới, vì tâm hành sanh sắc xứ vậy. Thanh hương vị xúc pháp xứ tâm không biên giới, vì tâm hành sanh thanh xứ, vân vân. Nhãn giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhãn giới. Nhĩ tĩ thiệt thân ý giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhĩ giới, vân vân. Sắc giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh sắc giới. Thanh hương vị xúc pháp giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh thanh giới, vân vân. Nhãn thức giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhãn thức giới. Nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhĩ thức giới, vân vân. Nhãn xúc tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhãn xúc. Nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhĩ xúc, vân vân. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra tâm không biên giới, vì tâm hành sanh các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra. Các thọ do nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc làm duyên sanh ra tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhĩ xúc làm duyên sanh ra các thọ, vân vân. Địa giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh địa giới. Thủy hỏa phong không thức giới tâm không biên giới, vì tâm hành sanh thủy giới, vân vân. Nhân duyên tâm không biên giới, vì tâm hành sanh nhân duyên. Đẳng vô gián duyên, sở duyên duyên, tăng thượng duyên tâm không biên giới, vì tâm hành sanh đẳng vô gián duyên, vân vân. Vô minh tâm không biên giới, vì tâm hành sanh vô minh. Hành thức danh sắc lục xứ, xúc thọ ái thủ hữu, sanh lão tử sầu than khổ yêu não tâm không biên giới, vì tâm hành sanh hành, vân vân. Lại nữa, thiện hiện sắc uẩn thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Thọ tưởng hành thức uẩn thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhãn xứ thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhĩ tĩ thiệt thân ý xứ thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Sắc xứ thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Thanh hương vị xúc pháp xứ thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhãn giới thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhĩ tĩ thiệt thân ý giới thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Sắc giới thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Thanh hương vị xúc pháp giới thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhãn thức giới thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhĩ tĩ thiệt thân ý thức giới thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhãn xúc thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Nhĩ tĩ thiệt thân ý xúc thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Các thọ do nhãn xúc làm duyên sanh ra thiện bất thiện cho đến bất khả đắc. Các thọ